Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 193, sau khi Thạch Hạo gặp được một nhánh liễu, anh ấy đã được nó nói cho mình biết đoạn thời gian trước một tên họ Diệp đã tới tìm mình. Không lâu sau, ở tại một tòa cung điện nhỏ bên trong một vùng thung lũng rộng lớn, Thạch Hạo cùng những người bạn rất nhanh đã xuất hiện. Lúc này, tất cả đang được bát tí hồn tộc mở tiệc chiêu đãi và ăn uống no nê. Vừa ăn uống, mọi người cũng nói chuyện với nhau vô cùng sảng khoái. Trong lúc phấn khích, Thạch Hạo thanh âm vang lên nói: "Đa tạ sự tiếp đãi của các vị tiền bối, chỉ cần ta không bỏ mạng, có thể sống tiếp thì nhất định sẽ lại độ kiếp, sẽ vì mọi người mà lấy từng bình lôi kiếp dịch. Tiểu đạo hữu quả đúng là rồng phượng trong loài người, rất nhanh sẽ một bước lên trời, chúng ta xin cảm ơn trước và sẽ chờ đợi tới ngày đó." Nghe vậy, Thạch Hạo chỉ cười nhẹ, còn bên cạnh, thỏ nhỏ cùng đám người Tào Vũ Sinh thấy đồ ngon thì đang ăn uống hết sức vui vẻ. Nhìn họ như vậy, Tuyết Lâm cũng phải phì cười, không khí ở nơi đây quả là vui vẻ, từng tiếng cười nói cũng không ngừng vang lên. Trong lúc đó, ở phía xa xuất hiện một người thanh niên có dung mạo tuấn tú nhìn Thạch Hạo, sau đó hắn ta liền hướng về Thạch Hạo cạn chén. Xong xuôi, uống hết ly này, hắn ta lại tiếp tục đứng lên rồi giới thiệu mình là Ngân Khôi. Nói xong, hắn hướng về phía Thạch Hạo và nói: "Thật đúng là anh hùng xuất thiếu niên, Thạch huynh trẻ tuổi như vậy mà lại có thể khai sáng ra huy hoàng vô thượng, độ kiếp thành công, việc này sẽ được ghi vào trong sử sách." Thạch Hạo nghe vậy gật đầu, sau đó hai người chỉ nói chuyện xã giao thêm một chút mà thôi. Nghe tên kia nói vậy, ở phía xa, Trường Cung Diễm và Tào Vũ Sinh ánh mắt không khỏi có chút đề phòng, hiển nhiên đám người này chỉ muốn lợi dụng Thạch Hạo. Còn đám người của các tộc ở xung quanh Thạch Hạo, bọn chúng liên tục nói những lời ngon ngọt để nhờ nam nhân kia giúp đỡ. Cứ thế, buổi tiệc cuối cùng cũng kết thúc. Sau bữa tiệc, Thạch Hạo cùng những người bạn của mình đi tới một nơi hoang vắng để trò chuyện. Lúc này, mỗi người lại chọn cho mình một quả núi khác nhau rồi cùng nhau bàn luận hết sức vui vẻ. Chẳng những vậy, mọi người còn nói cho nhau biết về bí mật của mình. Thì ra, từng người cũng đã thành công tu ra luồng tiên khí của mình. Thế nhưng, đúng vào lúc mọi người đang bàn luận thì ở phía xa, một lão già, cao thủ của tộc Ngân Huyết Ma Thụ đã tới. Lão vừa mới hiện thân thì hư không đã rạn nứt, hồn đảo sụp đổ, khí thế kinh khủng chắn khiến người người sụi lơ lên mặt đất. Sau đó, lão ta gầm lên một tiếng, từ trên người, một màu tím quỷ dị đã liềm phóng thẳng trời cao, xuyên qua từng đám mây mờ. Nhất thời, trên trời dị tượng cũng liền bạo phát, đất đá ở phía dưới không ngừng bay lên. Sau một hồi, từ trên trời cao, một hư ảnh mờ mờ khổng lồ dần hiện ra. Thấy vậy, Thạch Hạo cùng 4 người bạn của mình cũng động thân. Ngay sau đó, thân hình của họ cũng liền phóng lên không trung, khí tức khủng bố bạo phát. Chỉ trong nháy mắt, Trường Cung Diện đã xuất ra cây cung của mình rồi dâng tên phóng về phía địch nhân phía trước. Đồng thời vào lúc đó, Tào Vũ Sinh cũng nhanh chóng tế ra sát trận của mình, ánh kiếm ngập trời cũng phóng về phía công kích trước mắt. Cứ thế, tất cả đồng loạt xuất thủ, sau đó công kích lên đánh về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc hai bên đang giằng co thì ở dưới mặt đất, những nhánh liễu của Liễu Thần lại đột nhiên phóng lên. Ngay sau đó, nó cũng liền phá tan công kích của tên kia. Chẳng những vậy, sau khi phá tan công kích, nó còn trói hắn ta lại. Xong xuôi, từng nhánh liễu cứ thế đi qua và xuyên qua thân thể của tên kia, khiến thân hình của hắn ta dần biến mất trong hư không. Làm xong, từng nhánh liễu lại một lần nữa rút đi. Thế nhưng lần này, rắc rối của Thạch Hạo vẫn chưa hết. Ngay sau khi bị một tên bị hạ gục, hư không lại xuất hiện dị tượng. Sau đó, một tên trẻ tuổi cũng liền phóng ra bên ngoài. Trên tay hắn ta xuất hiện một cái tiểu đỉnh, nó liền phóng ra rồi lao về phía Thạch Hạo, muốn phá tan màn chắn đang bao phủ lấy anh ấy cùng đồng đội. Thế nhưng đáng tiếc, không biết vì lý do gì mà tên này cuối cùng cũng bỏ mạng, tất cả mọi người cũng được bình an vô sự. Thời gian qua đi, không lâu sau, trong lúc Thạch Hạo đang nói chuyện với một vị trưởng lão thì ở phía xa lại xuất hiện một tên chậm rãi rơi xuống. Ngay sau đó, hắn ta cùng Thạch Hạo cũng liền xuất hiện một trận võ mồm. Đáng tiếc, nói chẳng được nhiều thì hai bên đã xuất thủ. Rất nhanh, cây quạt trong tay tên kia khẽ động, chỉ trong nháy mắt đã liền lao về phía Thạch Hạo và tiến hành công kích. Thấy vậy, thân hình khẽ động, Thạch Hạo đã liền phóng người lên, kiếm thai trong tay lại một lần nữa xuất hiện. Sau đó, chỉ chém ra vài đường, công kích đã bị phá nát. Tuy nhiên, hư không bây giờ đã lại xuất hiện một vài người nữa. Ngay lập tức, bọn họ liền liên thủ vây công Thạch Hạo. Đầu tiên là một nữ nhân, từng sợi dây leo trong tích tắc đã phóng ra. Sau cô ta, một lão già thiên thần cảnh tỏa ra uy áp khủng bố cũng đánh công kích về phía trước. Và đối diện với nó, Thạch Hạo gầm lên, một luồng ánh vàng như muốn phá tan đất đá bạo phát. Bây giờ, anh ấy đã chính thức bước chân vào trận chiến căng thẳng. Đến đây thì hết tập 194 Thế giới hoàn mỹ. Để xem tập 195, hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!